choses dont on a déjà parlé, donc sur lesquelles je passerai un petit peu plus vite. Những cái gì mà tôi đã nói rồi thì tôi sẽ đi nhanh. Vous avez un aperçu ici du temps qu'il fait à Paris et de notre hôpital sous la neige. Cái bệnh viện của chúng tôi là cái bệnh viện mà vào cái mùa đông tuyết nó rơi. Alors, le diagnostic d'une tumeur osseuse, c'est quand même essentiellement basé sur la radiographie standard. Xin nói với các bạn là chẩn đoán một cái bướu xương thì sẽ dựa rất nhiều vào trên cái hình X-quang bướu. Cette radiographie, associée aux différents critères que sont l'âge, la symptomatologie clinique, la topographie de la lésion, et va permettre d'orienter le diagnostic et de rechercher des signes d'agressivité, car la question essentielle est de savoir si l'on est face à une lésion agressive ou face à une lésion quiescente, bénigne, qui ne nécessite pas de prise en charge particulière. Thì cái chẩn đoán của mình á, là dựa vào trên cái hình X-quang bướu như cô có trình bày. Ngoài ra nữa là mình phải kết hợp vào trong cái tuổi của bệnh nhân, cái triệu chứng lâm sàng. Thứ hai nữa là cái vị trí của cái thương tổn xương nó ở đâu trên cái xương. Đó thì đó là những cái yếu tố để mình hướng tới cái chẩn đoán cái bướu này là cái loại bướu gì. Rồi sau đó mình sẽ đi tìm tiếp theo là cái bướu này có phải là cái dạng bướu tấn công hay không. Tại vì đứng trước một cái bướu xương thì mình cần phải biết cái bướu này là một cái bướu dạng tấn công, mình cần phải điều trị tích cực, hay đây là một cái bướu lành, mình có thể theo dõi hoặc là thậm chí là không có xử trí. Vous avez ici deux images de lésions pour lesquelles aucune imagerie supplémentaire n'est nécessaire. À gauche, un aspect d'énostose ou îlot bénin condensant d'une vertèbre très caractéristique par son aspect, sa taille, ses contours, sa densité importante et l'absence de déformation du contour vertébral. Tout ceci est suffisamment caractéristique pour s'en tenir là, surtout s'il s'agit d'une découverte fortuite et que le patient n'a pas d'antécédents. C'est par exemple des lésions que l'on trouve assez fréquemment pour un scanner lombaire effectué pour les bilans de nombreux sciatiques. Thì ví dụ như ở trên đây các bạn có hai cái hình, thì những cái dấu hiệu mình thấy ở trên hai cái hình này, hình CT và cái hình X-quang này, thì nó là đủ rồi, mình không cần phải làm thêm những cái xét nghiệm khác. Thì nói về cái hình CT này thì mình thấy ở đây có một cái ổ đặt xương với cái kích thước này nó cũng nhỏ, nó sát cái vỏ xương, cái đậm độ của nó tăng đậm độ rất là nhiều, cái bờ nó rõ, không hề có cái biến dạng của xương. Thì đây là những cái đảo xương lành tính. Cái thương tổn này mình phát hiện một cách tình cờ ở trên một cái CT khảo sát cái vùng thắt lưng, thắt lưng cùng do đau lưng chẳng hạn. Thì đây là một cái thương tổn mà mình phát hiện cách tình cờ, nó hoàn toàn không có triệu chứng gì hết, và cái hình như vậy nó rất là đặc hiệu, cái lâm sàng của nó cũng nó không có triệu chứng. Thì cái này là như đây là đủ chẩn đoán rồi, không cần phải làm cái gì thêm đặc biệt. À côté, vous avez ici un aspect caractéristique d'encombrome du métacarpien, qui se caractérise par une lésion lithique soufflante avec déformation des contours du métacarpien et la présence de calcification intralésionnelle. Ce type de lésion ne nécessite pas de prise en charge particulière, sauf bien sûr s'il existe une fracture pathologique qui est souvent un mode de découverte. Đây là một cái thương tổn ở cái xương bàn. Thì
xương và nó làm phòng xương ranh giới của nó rõ. Thì cái hình này nó cũng đặc hiệu điển hình của một cái u sụn đó, mà cái bên trong của nó có những cái vô hóa. Thì với cái hình này thì mình cũng đủ cái chẩn đoán rồi và mình cũng không có xử trí gì hết, trừ trường hợp là và nó có kèm theo cái gãy bệnh lý của cái xương này. Thì có khi là tại vì nó gãy bệnh lý cho nên bệnh nhân mới đến mình mới phát hiện. À l'inverse, vous avez ici une lésion manifestement agressive, lithique, avec d'importantes appositions périostées, des contours très irréguliers, un soulèvement du périoste typique de ces lésions malignes, tel ici un sarcome d'Ewing. Et cette lésion va nécessiter un complément par IRM pour en apprécier l'extension. Ngược lại thì bên đây mình có một cái tương tổn rất là ác tính. Cái tương tổn này nó hủy xương và mình thấy kế cận đó là cái phản ứng màng xương của rất là nhiều. Cái màng xương này nó bị đội lên trên đó, thì đây là một cái tương tổn, cái dạng tấn công rất là mạnh đó. Thì đây là một cái sarcome Ewing. Thì với cái hình này thì bắt buộc mình cần phải làm thêm cái hình cộng hưởng từ để mình biết được cái mức độ lan rộng của cái tương tổn. Alors, l'IRM va avoir un rôle très important puisqu'elle va permettre de déterminer l'extension locale de ces lésions. Et vous voyez qu'entre un cliché standard et une IRM, eh bien, il n'y a que l'IRM qui nous permet d'apprécier au sein de ce tibia l'extension précise, le volume tumoral précis, alors qu'on n'est pas capable de le faire sur un cliché standard. Et ceci est très important pour la prise en charge chirurgicale. Cái hình cộng hưởng từ nó rất là quan trọng. Cái hình cộng hưởng từ nó cho phép chúng ta đánh giá được chính xác cái mức độ lan rộng của cái khối u. Thì các bạn xem đây là một cái tương tổn ở trên cái xương chày. Thì trên cái xương chày mình chỉ thấy trên hình X-quang virus mình chỉ thấy cái tương tổn có một chút như thế này thôi. Tuy nhiên trên cái hình cộng hưởng từ mình thấy cái mức độ lan rộng vậy. Chỉ có cái hình cộng hưởng từ mới cho phép chúng ta đánh giá được cái mức độ lan rộng ở trong tủy xương của cái u này, và cái trường hợp này thì cần phải phẫu thuật. À côté donc de ce rôle très important de l'IRM dans la prise en charge des lésions malignes, l'IRM peut nous apporter des éléments pour le diagnostic de la tumeur grâce à l'analyse du type de signal tumoral, la présence éventuelle d'un œdème péritumoral, la présence de niveaux liquide-liquide, de zones de vide de signal, et ceci va nous aider à distinguer une lésion plutôt bénigne d'une lésion plutôt maligne, devant les signes éventuels d'agressivité. Enfin, la vascularisation tumorale, grave technique d'angiographie IRM. Ngoài cái vai trò của để đánh giá cái mức độ lan rộng của cái u, thì cái cộng hưởng từ nó còn giúp chúng ta chẩn đoán được cái loại u này là cái u gì, nhờ vào cái tín hiệu của cái thương tổn. Thứ hai là phát hiện coi có cái phù quanh cái u hay không. Thứ ba là có cái mức dịch ở trong cái thương tổn hay không. Thứ tư nữa là phát hiện có những cái vùng nào mất tín hiệu ở trong cái thương tổn. Những cái dấu hiệu để mình phân biệt đây là thương tổn lành tính hay ác tính trước một cái hình X-quang virus mà nó có những cái dấu tấn công nhiều, và sau cùng là mình có thể đánh giá cái sự phân tố mạch máu ở trong cái khối u này. Donc l'IRM va nous permettre, et nous avons vu déjà ces différents problèmes techniques, je ne vais pas revenir dessus. Pour le squelette périphérique, les membres, il faudra absolument toujours effectuer des coupes axiales qui permettent une très bonne analyse anatomique de la lésion et de son extension. Pour le squelette axial, nous avons vu que c'était les coupes sagittales et axiales qui étaient
les plus importantes avec parfois des vues coronales, et puis l'association des différents types de séquences dont on a déjà largement évoqué au cours de ces journées. Về mặt kỹ thuật thì tùy theo cái thương tổn ở đâu thì mình sẽ có những cái mặt phẳng và những cái chủ trương thích hợp. Thì đối với những cái xương mà ở ngoại vi thì các bạn thấy là cái hình axial rất là quan trọng để cho mình phân biệt được mình đánh giá được về mặt giải phẫu cái chiều trước sau và cái chiều hai bên sau khi mình làm một cái hình sagittal hoặc hình corona. Còn đối với cái xương trục, xương sống thì cái hình sagittal và cái hình axial là quan trọng. Nếu mình có thể được thì mình làm thêm cái hình corona. Còn các cái xung T1 hoặc T2 hoặc xóa mỡ thì mình cũng đã phân tích rồi. Donc là encore, vous connaissez la caractérisation tissulaire par l'IRM. Je ne reviens pas sur ce tableau que vous connaissez très certainement, avec donc la sémiologie des différents types de tissus en IRM selon les types de séquences. Cái bảng này thì các bạn cũng biết hết rồi, tức là đặc điểm của từng cái loại cấu trúc và ở cái tín hiệu của nó ở trên các cái loại xung khác nhau thì mình sẽ từ từ mình xem. Donc le signal tumoral il peut être de différents types. Nous allons en voir quelques exemples. Cái u nó có thể có nhiều loại tín hiệu khác nhau, nó có thể là dịch, là mỡ, là sụn, hoặc là xương, hoặc là mô xơ. Mình sẽ coi những cái ví dụ tiếp theo đây. Le signal tumoral liquidien, c'est un signal qui est en hypo T1, bas en T1 et souvent très élevé sur les séquences T2 et qu'il n'y a pas de rehaussement après injection de gadolinium ou un simple rehaussement périphérique. Nếu như mà trong cái khối u đó là dịch thì nó sẽ là giảm tín hiệu trên hình T1 nhưng mà nó tăng tín hiệu nhiều trên hình T2. Thường thì những cái gì mà là nang là dịch ấy, thì nó sẽ không có bắt thuốc tương phản, hoặc là nếu có thì nó chỉ là bắt ở dạng viền mỏng. Ce signal liquidien, c'est typiquement celui qu'on observe dans le kyste essentiel des os. Những cái thương tổn mà mình thấy là tín hiệu dịch thì đó là những cái nang chủ yếu là ở trong các xương. Qui est une tumeur bénigne qui se rencontre chez l'enfant et volontiers au niveau de l'humérus proximal. Những cái thương tổn này thì mình thường gặp ở trẻ em, thường gặp ở cái thành xương của xương dài, thường gặp là ở cái đầu trên của xương cánh tay. Où elle peut être découverte d'ailleurs à l'occasion d'une fracture pathologique. Hoặc là mình có thể phát hiện trong cái trường hợp là đây là cái gãy bệnh lý. Donc vous voyez ici les caractéristiques de cette lésion. Hyposignal T1, parfaitement bien limité, hypersignal STIR et absence de rehaussement après ici l'injection de gadolinium. On a donc une certitude diagnostique et la prise en charge ensuite se fera ou non par le chirurgien. Đây là một cái trường hợp, một cái nang ở trong cái xương thì các bạn thấy là giảm tín hiệu trên T1, tăng tín hiệu trên T2 trong giới rất rõ và không có bắt thuốc tương phản. Hình T1 không có gado và hình T1 có gado thì cái bệnh nhân này sẽ do phẫu thuật viên người ta quyết định là có mổ hay không. Donc devant cette image lacunaire du calcanéum, l'IRM, la sémiologie IRM nous permet d'affirmer le diagnostic de kyste. Trên cái hình X-quang thì mình thấy nó là một cái thương tổn dạng khuyết như thế này và cộng hưởng từ giúp khẳng định lại đây là cái thương tổn dạng nang. Voilà un autre aspect de kyste au niveau huméral. Ici, il était fracturé, ce qui explique les remaniements après injection de gadolinium et la présence d'un niveau liquide hématique sur les coupes transversales externes. Cũng là một cái ổ huyết xương ở trên cái xương cánh tay thì trên khi làm cái cộng hưởng từ thì mình thấy mình xác nhận là cũng là có cái nang xương và có cái chỗ gãy xương và cái chỗ mà bắt thuốc này là do cái tái tạo lại sau cái gãy xương. Ngoài ra ở trên hình axial thì mình thấy là có cái mực dịch máu. Donc ici le radiologue a joué son rôle, c'est-à-dire que nous
donnons un diagnostic de forte probabilité et c'est au chirurgien ensuite de faire la prise en charge qui peut être parfois un peu compliquée de cette lésion. Fracturée. Khi mà phẫu thuật viên người ta chỉ có cái hình X-quang và người ta thấy có cái gãy xương này thì người ta hơi bối rối đó, nhưng mà trên hình ảnh học thì mình có nhiều cái thông tin hơn để mình cung cấp cho phẫu thuật viên. Cependant, comme je vous le disais, les clichés standards sont absolument indispensables et il ne faut pas raisonner uniquement sur une IRM. Et je vous en donne ici un exemple. Vous voyez cette image qui est en iso-signal T1 légèrement élevé, en fort hypersignal T2 de type liquidien, qui présente des niveaux liquides, qui a un aspect plutôt kystique. Chez un patient qui avait des douleurs évoluant depuis plusieurs mois, on pouvait évoquer un diagnostic de kyste anévrismale, mais la radiographie standard est là pour nous montrer qu'il s'agit d'une lésion agressive, maligne, avec encore, comme tout à l'heure, ce soulèvement périosté, ces appositions périostées multiples, cette lisse de la corticale, et il s'agissait ici en fait d'un osteosarcome télangiectasique. Luôn luôn chúng ta phải đối chiếu cái hình cộng hưởng từ của mình với cái hình X-quang vi ước. Thì trong những cái khối xương này bắt buộc luôn luôn là phải có cái hình cộng X-quang vi ước đi trước. Ví dụ như nếu mà chúng ta chỉ có cái hình cộng hưởng từ không thôi thì trên cái hình cộng hưởng từ mình thấy cái gì? Nó là một cái thương tổn dạng nang ở cái xương dài. Cái này nó tăng tín hiệu vừa ở trên cái hình cộng trên hình T1, tăng tín hiệu nhiều ở trên hình T2. Và nếu mình làm cái hình axial thì mình sẽ thấy có cái mức dịch máu đó, và cái ranh giới ở đây mình thấy nó rõ. Thì trên cái hình cộng hưởng từ, nếu mình chỉ có cái hình cộng hưởng từ ở một cái người mà đau lâu ngày ở một cái xương dài như thế này, thì cái này là mình chẩn đoán rằng là bướu bọc phình mạch xương. Tuy nhiên nếu mà mình xem lại, đối chiếu lại với cái hình X-quang vi ước thì các bạn thấy ở đây là cái thương tổn nó dạng tấn công, nó phá hủy ra bên ngoài, và ở đây nữa là cái phản ứng màng xương nhiều, nó đội cái màng xương lên. Thì như vậy cái này nó không phải là bướu bọc phình mạch xương mà nó là một cái sạc cân xương mà dạng giãn mau mạch. Un signal tumoral graisseux, l'IRM est tout à fait capable de nous dire si la graisse est présente ou non dans la tumeur. On connaît son signal, hyper en T1, hyper en T2. Le signal est supprimé par des techniques de suppression de graisse et le plus souvent il s'agit de lésions bénignes. Il faut distinguer le signal hyper en T1 de la graisse du signal hyper en T1 d'un saignement récent par la mise en place d'une façade. Cái loại tín hiệu thứ hai của các cái mô u đó là cái mô u nó có tín hiệu mở. Thì khi mô u có tín hiệu mở thì nó sẽ tăng tín hiệu trên T1, tăng tín hiệu trên T2. Những cái thương tổn mà có chứa cái mô mở bên trong thường là những cái thương tổn lành tính. Tuy nhiên các bạn lưu ý là ví dụ như trên cái hình T1 của mình mà nó tăng tín hiệu thì các bạn cần phải phân biệt đó là cái mỡ hay là máu. Thì mình sẽ làm cái hình phát sát thì mình sẽ phân biệt được cái đó là mỡ hay là máu. Même chose pour les métastases cancer de mélanome. Donc même chose pour les métastases de mélanome qui peuvent parfois donner un hypersignal, mais un hypersignal qui est souvent très hétérogène en T1 d'une part et d'autre part qui ne sera pas effacé lors de l'application d'une suppression du signal de la graisse. Donc on distingue assez facilement ce genre de lésion.
Cái trường hợp thứ hai mà mình cần phải phân biệt cái đây là cái tín hiệu mỡ. Đó là mình trong những cái trường hợp mà di căn do cái melanom nó sẽ tăng tín hiệu nhiều ở trên T1, tuy nhiên cái tín hiệu của nó không có đồng nhất và khi mà làm cái xóa mỡ nó cũng vẫn còn. Voilà un exemple de lésion osseuse graisseuse, un lipome osseux. Vous voyez que l'aspect était discutable sur le cliché standard et qu'on ne pouvait pas vraiment savoir de quel type de lésion il s'agissait dans cette zone, donc cernée par un liseré de sclérose légèrement hétérogène. Et l'IRM nous donne la solution puisqu'elle montre la présence de graisse, graisse qui sera ensuite effacée. Alors je n'ai pas ici de saturation de graisse à vous montrer, mais on avait fait un scanner, c'est un vieux dossier et à l'époque on ne pouvait pas encore, saturer la graisse. Mais au scanner, le scanner permettait de montrer qu'il s'agissait d'une matrice donc graisseuse. Vous voyez que la valeur est très négative, de 115 unités Hounsfield. Đây là một cái ví dụ mà cái u nó có tín hiệu là mở, một cái lipome ở trong xương. Đây là cái hình X-quang vi ước. Thật ra trên cái hình X-quang vi ước này á, là rất là khó. Người ta vẫn trên cái hình này á, không phải từ đầu là mình chẩn đoán được cái bút mỡ ở trong xương. Nó hơi giảm đậm độ và cái ranh giới cái viền của nó khá rõ. Cũng không với cái hình X-quang vi ước vậy thì cũng không có nói được đây là cái loại u gì. Tuy nhiên nếu mà mình làm cái hình cộng hưởng từ thì trắng trên T1, trắng trên T2 thì nó gợi ý đây là mỡ. Nếu mà mình kỹ nữa thì mình sẽ phải làm cái hình phát sát để mình nó là mỡ thì nó sẽ biến mất. Tuy nhiên là cái hình của cô ở đây á, là cái hình nó cũng cũ rồi, vào cái thời điểm đó thì những cái xung phát sát nó chưa có phổ biến. Tuy nhiên bệnh nhân này thì được làm cái CT, thì trên cái hình CT khi mà mình đo cái đậm độ ở đây thì cái đậm độ của nó âm rất là nhiều, đó thì chứng tỏ đây là cái mỡ. Autre lésion qui s'associe à la graisse, c'est cette image de lipome paraostéal. Vous voyez qu'il y a une composante graisseuse très importante chez cette femme qui avait une masse, qui a vu apparaître une masse au niveau de son bras, et associée à cette masse, une hyperostose, différente d'un osteochondrome, c'est vraiment une zone d'hyperostose, associée donc à cette graisse sous-musculaire, donc lésion tout à fait bénigne, mais qui a été resséquée chirurgicalement pour des raisons esthétiques. Một cái trường hợp mà bú có cái tín hiệu là mỡ nữa. Ở đây á, là mình thấy một cái thương tổn nó ở cái dưới cái cơ ở cái phần cánh tay, cái tín hiệu tăng tín hiệu ở trên T1, tăng tín hiệu T2 và nó kèm theo những cái phản ứng của cái màng xương ở đây. Thì cái chỗ dày xương này nó khác với trong những cái bú sụn xương. Đó, thì đây là một cái thương tổn lành tính, thì cái bệnh nhân này đã được mổ là vì lý do thẩm mỹ. Encore, on en a parlé hier du signal tumoral graisseux qui peut s'observer dans les hémangiomes. Certains hémangiomes sont totalement de nature graisseuse avec quasiment plus de structures vasculaires, donc ils apparaissent en hypersignal T1 et en hyposignal STIR, donc sur des séquences où la graisse est saturée. C'est le cas ici, par exemple, dans cette lésion. Một cái loại bú nữa mà cũng có tín hiệu mở, đó là những cái bú máu, những cái hemangioma ở trong xương. Thì ở đây mình thấy là trên cái hình CT, cái hình này nó rất là đặc hiệu. Đó, thì cái cấu trúc của cái bú mỡ này nó là cái mỡ, cho nên là nó giảm đậm độ ở trên hình CT rất là nhiều.
trên hình cộng hưởng từ thì nó sẽ tăng tín hiệu ở trên hình T1 và nó giảm mức tín hiệu ở trên cái hình STEAM. Thì như vậy là giúp cho mình có thể được chẩn đoán được. Alors ici, il ne s'agit pas proprement parler d'une tumeur, mais de lésions d'infarctus osseux multiples, épiphysaire et métaphyso-épiphysaire. Et vous voyez qu'au sein de ces infarctus, on en a parlé ce matin, la moelle osseuse reste un certain temps graisseuse, hein, donc hyper en T1, et elle perd son signal sur les séquences saturées en graisse. Trường hợp này là những cái nhồi máu xương, thì cái này sáng mình cũng có thấy rồi, thì đây thật sự không phải là những cái bướu xương, ở đây là một cái nhồi máu xương, thì cái thương tổn của nó là nó có thể ở cái đầu xương hoặc là ở đầu xương, thành xương. Thì như sáng nay mình cũng có biết rồi, ở bên trong cái vùng mà cái xương nó hoại tử thì nó vẫn còn có một cái thời gian, nó có nhiều, nó vẫn còn là cái cấu trúc mỡ. Thì chính vì nó còn cái cấu trúc mỡ thì nó sẽ tăng tín hiệu trên hình T1 và nó giảm tín hiệu trên cái hình STEAM. Le signal tumoral cartilagineux, il va se présenter en bas signal T1, en hyper signal T2, souvent très intense, donc pseudo-lipidien. Et la prise de contraste sera périphérique, et c'est vrai que parfois on peut avoir un doute avec une lésion kystique. D'où l'intérêt souvent d'associer un scanner pour rechercher des calcifications caractéristiques de ces lésions cartilagineuses. Bây giờ mình nói qua những cái bướu xương mà nó có cái nền của cái tín hiệu là sụn, thì những cái bướu đó nó sẽ giảm tín hiệu trên T1, tăng tín hiệu trên T2, và nhiều khi nó tăng tín hiệu trên T2 rất nhiều, nó giả như cái đó là dịch ở trong cái khối u đó. Thì những cái trường hợp đó thì những cái bướu mà có cái nền đó là sụn thì nó có thể bắt cái thuốc tương phản ở ngoại vi. Chính vì cái nó là cái thương tổn dạng nang mà bắt tín hiệu ở ngoại vi như vậy, nó làm cho mình cũng hơi ngại để chẩn đoán nó là cái nền của nó là mô sợi thì mình sẽ làm tiếp cái CT để mình coi ở bên trong có những cái vôi hóa hay không. Nếu có những cái vôi hóa thì cái chất nền của nó là mô sụn. Donc voilà un exemple de chondrome avec un bas signal T1, vous voyez, constitué de petites logettes en bas signal qui sont séparées par des zones de graisse. Donc la présence de cette graisse en T1 est un signe en faveur de la bénignité de la lésion. Sur la séquence T2 écho de gradient sensible donc aux calcifications, vous voyez qu'il existe des zones de très bas signal, d'assignal correspondant aux calcifications, visibles ici en scanner. Et après injection de contraste, on a une prise de contraste périphérique autour de ces petites logettes qui est également caractéristique de ces tumeurs cartilagineuses. Đây mình có một cái thương tổn khác, nó là một cái bướu sụn, thì trên hình T1 nó giảm tín hiệu. Ngoài ra thì các bạn thấy trong đây nó có những cái ổ nhỏ, nó tăng tín hiệu, thì chỗ này nó là cái cấu trúc nó là mỡ, cho nên nó tăng tín hiệu trên T1. Thì những cái thương tổn mà nó có mỡ bên trong thì mình sẽ hướng tới một cái thương tổn lành tính. Trên hình T2 echo khai nhân thì mình thấy trong cái thương tổn này nó có những cái vùng mà giảm đậm độ, thì giảm tín hiệu. Thì những cái giảm tín hiệu trên cái hình T2 thì gợi ý đây là những cái chỗ mà vôi hóa đó, thì những cái chỗ vôi hóa này nó được khẳng định lại trên cái hình CT. Ngoài ra nếu mà trên cái hình cộng hưởng từ mình có tiêm gadolinium thì mình thấy là nó bắt cái thuốc ở cái ngoại vi và bắt thuốc ở ngoại vi của những cái ổ mỡ này, thì đây là một cái hình đặc hiệu của cái bướu sụn. Alors ces chondromes sont fréquents et vous voyez que dans la littérature on les observe dans 3% des séries d'IRM de genou, donc vous serez obligatoirement amené à en voir. Ils ne nécessitent pas de prise en charge particulière, sauf s'ils sont de grande taille, auquel cas il faut les surveiller car une faible proportion
pourra se transformer avec le temps en chondrosarcome. Thì những cái bướu sụn này á, nó rất là thường gặp trong cái y văn. Người ta nói rằng là cái bướu sụn ở cái gối á, nó chiếm tới 3% những cái trường hợp là cái tổn thương từ gối. Thì như vậy á, là nếu mình phát hiện cái bướu này á, thì không có nhất thiết rằng là mình phải điều trị